Wow, anh em có tin hay không, cái đường nó ngoài kia, xe trong này đùa chắc nó nát xe luôn à. Vâng, xin các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Mình đã quay trở lại rồi đây. Vâng, chúng ta sẽ tiếp tục với chuyên mục đậu xe và nạn nhân hôm nay của chúng ta là con HKB này. Các bạn nghĩ mình đã quên con HKB này rồi? Không hề, mình không hề quên nó, mà mình chỉ chờ đợi thôi các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm nhẹ nhàng tình cảm với em này thôi, cũng không đến nỗi là quá trời mắc zin. Đó là mình sẽ chỉ nâng cấp đồ điện cho nó thôi. Con này thì đồ điện của nó thì nó chỉ có động cơ chổi than thôi các bạn, hơi cùi, cho nên mình sẽ nâng cấp cho nó một cái động cơ không chổi than. Vâng, 3650 với tốc độ khoảng là 4.300 vòng một phút, cũng khá là cao đấy. Một con EC60A, nó nhẹ nhàng tình cảm. Con này thì nó có RX rồi, nó cũng có servo rồi, cho nên chỉ cần nâng cấp hai kia thôi. Và anh em sẽ thấy một cái lạ lạ một chút xíu là con này là xe RX, nhưng mình đã mua cho nó một cái bộ bánh này, một cái bộ bánh là đi đường này, màu đỏ luôn, rất hợp tông với xe. Hôm mình mua thì mình có tháo ra gắn vô thử luôn ấy, nhưng mà mình cũng lười tháo ra cho nên mình để nguyên gì luôn. Rồi bây giờ mình sẽ thay đồ điện cho con này nhé. Anh em dự đoán coi con này là bay được bao nhiêu á? Mình nghĩ con này bay ít ra cũng phải được 70-80 km/h với cái động cơ này đấy. Dễ gì mấy con này qua tay mình mà nó còn zin được các bạn. Rồi giờ mình sẽ thay đồ điện cho nó nha. Con này chỉ có thay đồ điện thôi chứ không có làm gì nhiều. Rồi như vậy là xong rồi các bạn, chỉ cần thay động cơ EC thôi. Mình có một cái bộ bánh răng của con HKB này luôn, nhưng mà không hiểu sao mà mình kiếm hoài kiếm không thấy, tức ghê luôn các bạn. Có nguyên một bộ luôn, chúng ta có thể thay đổi tỷ số truyền của cái động cơ này cho cái con này chạy nhanh hơn. Nhưng mà sao bây giờ mình tìm hoài mà tìm không thấy cái bánh răng đó dễ chơi, cho nên là thôi chơi bánh răng nhựa đỡ vậy. Giờ mình sẽ gắn pin vô test thử cho anh em nha.
Rồi như vậy là xong các bạn. Bây giờ đem ra ngoài trên kia và display cho các bạn xem như nào nha. This is the future. Evolution. This is the future. Evolution. This is the future. Human error. Evolution. bảy km/h nha. Mát ga nếu mà ngâm thì con này có thể lên được trăm mấy á. Và ta